Chiều nay, Đảng ủy Quân sự thành phố Đà Nẵng tổ chức hội nghị ra nghị quyết lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ năm 2023. Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy, Bí thư Đảng ủy Quân sự thành phố Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng chủ trì hội nghị. Cùng dự có Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Lê Trung Chinh. Hội nghị đã thông qua báo cáo kết quả thực hiện nhiệm vụ năm 2022 và quán triệt một số nhiệm vụ quốc phòng quân sự trọng tâm năm 2023, báo cáo dự thảo tóm tắt nghị quyết lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng địa phương năm 2023. Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung làm rõ và chia sẻ kinh nghiệm thực hiện nhiệm vụ năm 2022. Theo đó, năm qua, mặc dù gặp nhiều khó khăn do thời tiết, thiên tai, dịch bệnh diễn biến phức tạp, song Đảng ủy Quân sự thành phố đã lãnh đạo chỉ đạo lực lượng vũ trang thành phố hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao. Các đại biểu cũng đã thảo luận về phương hướng lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ năm 2023 với các nội dung trọng tâm như hoàn thành công tác tuyển chọn gọi công dân nhập ngũ đạt 100% chỉ tiêu, tổ chức bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh cho các đối tượng theo đúng chương trình và đạt kế hoạch, chỉ đạo tổ chức thành công và an toàn diễn tập các quận Thanh Khê, Liên Chiểu, huyện Hòa Vang và 19 xã phường của thành phố, hoàn thành tốt các chỉ tiêu xây dựng đảng, đánh giá dự báo đúng tình hình, kịp thời tham mưu xử lý thắng lợi mọi tình huống, không để bị động bất ngờ, thực hiện tốt chính sách hậu phương quân đội. Kết luận hội nghị, Bí thư Thành ủy, Bí thư Đảng ủy Quân sự thành phố Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng đánh giá cao những nỗ lực của lực lượng vũ trang thành phố trong năm qua, đồng thời yêu cầu Đảng ủy Quân sự thành phố phát huy các thành tích, tiếp tục tập trung lãnh đạo thực hiện tốt công tác phối hợp với các lực lượng, nắm chắc, đánh giá, dự báo đúng tình hình, phối hợp với các sở ban ngành tham mưu cho địa phương triển khai hiệu quả nhiệm vụ quân sự quốc phòng, lãnh đạo thực hiện tốt nhiệm vụ tuyển quân, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.